Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Phạm chủ đẩy lên đấu giá. Trên bảng hiệu đấu giá đột nhiên bật lên một hộp nhắc nhở. Đấu giá. Số người muốn mua bạn hôm nay 5. Số tiền quỹ giao dịch 11.000. Nhưng trên đầu 5 người cũng hiện ra một hộp gợi ý. Màu xanh lá cây. Mua cho anh ta nửa tháng sau anh ta đi xa. Bạn đã trốn thoát, nhưng 6 tháng sau, chúng tôi chết vì bệnh tình dục. Hoàng Mao, con trai trưởng thôn, nằm mơ cũng muốn có con trai. 3 năm sau mùa đông, bị bắt vì sinh con gái thứ 3. Chết cống. Con trai trưởng làng tóc đỏ bị ông ta mua. Sẽ tặng nó cho con trai trưởng làng sau 1 tháng nữa. Và 2 tháng sau, cả làng đàn ông. Tóc con lời làm. Được hắn mua. 5 năm sau, bạn bị nhà anh ta ôm chết sau khi làm việc quá sức và nằm liệt giường. Tóc đen làm tổn thương người khác. Một chút lương tâm, nhưng không nhiều. Được hắn mua, cũng có thể có một cơ hội thoát khỏi núi. Tim đập rất nhanh. Tôi không thể nhìn, không ai để ý đến tôi. Hộp gợi ý này chỉ tôi mới có thể nhìn thấy. Đi trên đường bị kéo lên xe tải bị bịt mắt. Đi đường gập ghềnh đến đây trở thành hàng hóa. Tôi tưởng là xong rồi. Có vẻ như tôi có một cơ hội. Trong rừng Hoàng Sơn, có tiếng của những con chim khác. Trong bộ sưu tập pháo nối này không giống nhau vui vẻ. Trên đường, bên tay 3 cô gái khóc lóc cầu xin tha thứ. Rất đáng thương, nhưng nếu điều này hữu ích, ở đâu còn có sự tồn tại của bọn buôn người. Hy vọng tôi sẽ trốn thoát. Đặt trên hộp gợi ý. Nếu tôi bị mua, tôi sẽ sống vô hạn. Đây là cơ hội duy nhất của tôi. Tôi phải bắt hắn. Hắc Mao là một người chú có làn da đen, thường xuyên ra đồng làm việc. Lúc này một tay của anh ta nắm chặt túi quần. Quần áo trên và dưới toàn thân có thể nói đều là miếng vá. Nhìn ánh mắt tôi có chút lo lắng. Quá lo lắng tiền đấu giá hôm nay của anh ta không đủ. Vậy làm sao anh ta có thể mua tôi trong tay tư nhân khác? Biết đủ loại ánh mắt hắn, đánh anh ta vào người tôi khiến tôi không thoải mái. Một số người anh ấy có thể nói về thân hình của tôi một lần nói nữa. Tôi mập, không phải không sống được, chỉ có thể tập trung không nhìn họ. Tiếp tục nghĩ cách trốn thoát. Kẻ buôn người đi tới trước mặt tôi, nhìn dân làng bên dưới. Tôi nhìn lên anh ta. Phòng đa thê không lông cộng với trường hợp người trung gian trong vụ buôn người. Đừng đắc tội với anh ta, nếu không bạn sẽ bị đánh ít nhất là nửa tiếng. Sẽ trải qua những lời lăng mạ. Nhưng trong trường hợp bạn, nếu bạn có thể trốn thoát, không buông tha cho bạn. Các quy tắc đều hiểu chứ. Bán từng cái một, giá cao nhất được. Nếu tôi chụp được, nếu không có tiền để thanh toán, lời nói xấu xí của tôi đặt ở phía trước. Đừng trách tôi. Dân làng nhanh chóng khắc lại trang trí bên này. Bắt đầu từ cái nào? Bắt đầu với tôi. Một số âm thanh khẩn trương. Lông xanh cũng cười lên. Cô gái này thật thú vị. Con vội vàng bán mình đi. Thật là một sai lầm lớn. Này, tôi thật sự cảm động. Chỉ là không biết làm việc không nhanh. Tôi thực sự yếu ớt hơn một tiếng xin lỗi. Sức khỏe tôi không tốt lắm. Đứng lâu thì hơi mềm chân. Muốn xuống nghỉ ngơi sớm. Ngay cả mặt cười. Không khóc là được. Khóc và buồn bã. Hắn cố ý dùng hung hăng nhìn chằm chằm mấy cô gái khác một cái. Nhìn thấy mặt dưới của hắn run lên. Phía dưới cười lớn. Điều vô mao không biết là nói với tôi sức khỏe không tốt. Thân thể đã thay đổi rồi. Nghe nói sức khỏe của bạn rất tốt. Từ Mao cảm thấy chi nhiều tiền hơi bất lợi. Chịu đựng nỗi đau rút lui. Không tôn trọng hãy bắt đầu với anh ta. Tôi nói với các bạn, cô gái này là sinh viên đại học. Con trai sau này sinh, đó là có thể quang tông vinh tổ. Giá khởi điểm là 5.000 tệ. Bắt đầu nào 5,5. Tôi vô thức nhìn về phía Hắc Mao. Nhưng mà ngày ngày nhìn thấy trưởng thôn con trai lại cúi thấp. Đầu thì không lấy chồng nữa. Không cho con trai trưởng làng từ bỏ. Hắc Mao không dám mua bạn. Phía sau là gợi ý gốc không sửa đổi xuất hiện. Tôi hiểu ngay vấn đề. Tôi phải giải quyết con trai trưởng làng trước. Hắn mới dám kết hôn. Ánh mắt luôn là con trai trưởng làng. Anh ấy ôm cánh tay và khuôn mặt đầy đặn. Quá trình bên cạnh trực tiếp gọi đến cô gái này. Tất cả đều biết nhau và chỉ cần hét lên như vậy, hộp gợi ý của cuộc đấu giá đã thay đổi. Đấu giá. Số người muốn mua bạn hôm nay là 2. Hôm nay số tiền giao dịch của bạn là 16.000. Tôi sửng sốt làm sao còn tăng. Xem lại nguyên nhân tài xế xe tải lên xe. Từng thấy thế giới trên xe thể thao bên ngoài. Người khinh thường nhất chính là gia đình trưởng thôn. Có vẻ như anh ta sẽ trêu chọc con trai trưởng làng. Còn có mối quan hệ như vậy. Quả nhiên xe lý tăng giá 7.000. Con trai trưởng thôn lập tức tức giận nhìn lại. Lúc đó lại là muốn tăng giá. Nhưng không được, nếu để họ tăng giá nữa, vượt quá mong đợi của số liệu, hắn không mua được tôi sẽ chết. Trong tình huống khẩn cấp, tôi đành phải mở miệng lần nữa. Tôi chưa giới thiệu bản thân, sao mọi người nhiệt tình thế? Tôi mỉm cười nhìn mọi người. Mọi người cũng nhìn về phía tôi. Nụ cười của Chu Minh có chút thú vị hơn.
hình như có chút hứng thú với tôi. Được rồi, bạn giới thiệu bản thân. Tôi nuốt nước bọt, cố gắng tiếp tục. Nhà tôi ở làng nước. Nơi đó có rất nhiều người đẹp, cho nên cha tôi đặt cho tôi một cái tên là Vương Đao Nguyên, nghĩa là sau này sẽ có thêm con gái. Và ai cũng là người đẹp, nếu ai cưới tôi, vậy chắc chắn sau này chúng ta sẽ nhiều cô con gái dễ thương. Vậy là đủ rồi, nói cái quái gì thế? Chu Minh đạp lên lưng tôi. Tôi khịt mũi đau đớn và ngã xuống đất, không đợi tôi ngẩng đầu lên, đấm đá theo sau. Tôi đấu tranh, chống cự lại là khiến Chu Minh đánh mạnh hơn. Và rồi tôi bỗng thấy hộp gợi ý trên đầu Chu Minh hóa ra lại biến thành màu đen. Bài phát biểu của bạn khiến con trai trưởng làng từ bỏ việc Chu Minh biết mình đã mất rất nhiều tiền. Anh ấy đang có tâm trạng khá tệ. Nhanh tìm cách làm cho hắn bình tĩnh đi. Nếu không bán sẽ bị bán cho bảo hiểm lao động ở tôi run lên. Không thể quan tâm đến nỗi đau bị đánh nữa. Chu Minh lại đá tôi. Tôi không thở được. Đến trước mắt, nhưng tôi biết tôi không thể ngất đi. Tất cả đều là Chu Minh không làm gì cả. Bán cho bảo hiểm lao động. Lòng tự trọng của tôi sẽ vĩnh viễn bị bỏ lại trên ngọn núi này. Cho dù cuối cùng tôi có thể trốn thoát. Tôi ngã xuống dưới chân Chu Minh, ôm chân hắn cầu xin tha thứ. Đại ca, tôi sai rồi. Tôi biết tôi nói sai rồi. Sau này tôi nhất định sẽ nghe lời. Xin hãy cho tôi một cơ hội. Biết gì? Biết phôi thai của Mã Đức Kiến nên bán cho Lào Kim. Đón khách đi. Hắn giật tóc tôi rồi kéo lên xe. Bên cạnh mấy tên buôn người mắng một tiếng xui xẻo, kéo tay áo lên và kéo tôi vào xe. Họ bị cận thị, đã quyết định tôi không thể bán được giá tốt nữa. Tôi không muốn kết thúc như thế này, và tôi biết bây giờ tôi chỉ có thể để bản thân thể hiện nhiều giá hơn. Giá trị mới có thể không bị bán cho Lạo Kim. Tôi cất tiếng khóc đi và cầu xin, đại ca. Tôi đã học đại học. Tôi có thể dạy cho trẻ em trong làng. Tôi có thể cho tất cả chúng vào đại học. Cho tôi một cơ hội nữa. Phải có người muốn tôi. Nhưng câu trả lời cho tôi là một cái tát vào mặt. Cái tát đó. Tôi bị ù tai. Chu Minh xé tóc tôi. Chế nhạo tôi, sinh viên đại học mà lão tử bán đến cả đây. Hai tay đều không đếm được. Bạn nghĩ bạn là cái gì? Còn có người sẽ mua bạn. Bạn hỏi họ, giờ ai còn muốn mua bạn? Tôi vội quay đầu, thật nhìn liền thấy trưởng thôn, hộp gợi ý trên đỉnh xe của Lý. Tôi rơi vào tuyệt vọng. Con trai trưởng làng bây giờ rất ghét bạn, mua lại bạn. Nó nghi bố hắn sẽ làm gãy chân hắn. Lý quyết định mua một cô gái khác làm vợ. Nhưng anh ấy không bao giờ quên bạn. Bạn có thể gặp anh ấy ở chỗ Kim vào buổi tối. Không đúng. Tôi lại nhìn anh ấy. Và lần này, tôi đột nhiên có hy vọng. Tôi quay đầu Ý tôi là, nếu tôi nhìn chằm chằm vào mắt Chu Minh, nếu ai đó mua tôi với giá 7.000, tôi có thể ở lại làng không? Những người xung quanh ngạc nhiên, không biết tại sao tôi lại nói vậy. Chu Minh nhíu mắt lại, nhìn sang một bên đám đông, mà trên mặt âm lịch của hắn đột nhiên lộ ra chút nụ cười. Có kẻ buôn người hỏi, có chuyện gì vậy? Người ngoại quốc đó. Chu Minh bỏ tôi lại, đi thẳng về phía trước. Đầu óc tôi bỗng nhiên trống rỗng. Bác ơi, bác muốn chơi anh ta à? Đỗ Lương trong nụ cười của hắn không khỏi lùi lại một bước. Và hộp gợi ý trên đỉnh đầu của anh ấy đột nhiên cũng bắt đầu thay đổi. Vốn là Đỗ Lương thấy bạn bị đánh, một số không thể chịu đựng được, lại nghe nói bạn có thể dạy học sinh. Hắn do dự muốn mua bạn, nhưng anh ấy lo lắng rằng 7.000 của anh ấy không đủ. Mà bây giờ Đỗ Lương có chút sợ Chu Minh. Hắn đã gặp người Chu Minh, không dám nói chuyện với hắn, có thể từ bỏ việc mua bạn. Tôi vội vàng lên, hy vọng duy nhất lại bị cắt đứt sao. Tôi cố gắng nói thêm điều gì đó. Nhưng lúc này, tôi đột nhiên thấy hộp gợi ý của Chu Minh thay đổi. Chu Minh nhận ra Đỗ Lương là người nước ngoài trong làng. Hắn muốn bán ban châu hắn, nhưng 8.000 là không đủ. Chu Minh nắm lấy cánh tay của Đỗ Lương, chặn lại người chủ đang hoảng loạn muốn đi. 10.000 sinh viên đại học, bạn có thể mang về nhà. Đến lúc đó bạn muốn làm gì cũng được. Bạn nói thế nào? Trên mặt hắn là một nụ cười tàn nhẫn, dán Đỗ Lương rất chặt. Sau đó cũng không đợi Đỗ Lương đồng ý hay từ chối, anh ấy chụp mạnh vai Đỗ Lương, lớn tiếng quyết định thế là xong. Trả tiền khi tôi quay lại vào tháng tới. Đến lúc đó không có tiền, vậy thì đừng trách lão tử trở mặt. Chu Minh nhìn Đỗ Lương một cái, làm hắn sợ hãi. Và tôi cũng bị bọn buôn người đẩy đến đo lường. Một nhóm người nông thôn xung quanh nhìn chúng tôi như một trò đùa, quả nhiên không có ý định ra mặt với người ngoài. Họ hút thiếu lương thực. 10.000 anh ta có thể kiếm được không? Đập nồi bán sắt cũng không đủ. Ha ha, chỉ cần trồng một chút cứng như vậy lau sàn để phơi, anh ta cũng không có tiền. Sinh viên đại học này có thể chơi. Tôi không thở được, có cảm giác sống sót. Quay đầu lại thấy sắc mặt Đỗ Lương xám xịt, không có máu. Và tôi sửng sốt. Tại sao hộp gợi ý trên đỉnh đầu Đỗ Lương lại biến thành màu đỏ? Cảnh báo tử vong. Đồng hương đến đây cùng Đỗ Lương. Bởi vì không đủ tiền bị Chu Minh rớt. Nếu tháng sau anh ta không trả đủ 10.000, hắn sẽ bị rớt. Và bạn sẽ bị bán cho Lạo Kim. Tôi đã rớt hắn. Trước mắt lại một lần nữa xuất hiện gợi ý mỏ. Lần trước anh ấy nhắc tôi tìm cách từ đặc điểm nhân vật. Đỗ Lương bây giờ rất lo lắng, cố gắng chia sẻ những lo lắng có thể lấy được lòng tin của hắn. Và sự tin tưởng của anh ấy rất có thể là chìa khóa để bạn thoát khỏi núi. Đấu giá chưa kết thúc. Đỗ Lương liền kéo tôi đi theo anh ta. Lòng bàn tay thô ráp của anh ấy làm đau cánh tay tôi. Một cái kéo càng là thô lỗ, hiển thị kéo tôi xuống. Những người xung quanh vẫn đang chế nhạo anh ta. Hắn cúi đầu không nghe, chỉ là nắm tay tôi càng mạnh, càng thô lỗ với tôi. Tay tôi đau nhói nhưng không dám chống cự, chỉ có thể theo Đỗ Lương về nhà hắn.
Trên đường, Đỗ Lương luôn nhìn chằm chằm vào tôi không có ý chạy trốn. Ánh mắt anh ấy dành cho tôi mới thư giãn một chút. Đừng có chạy, từ đây đến thị trấn là hơn 30 dặm. Và ngay cả khi bạn trốn đến thị trấn, đó cũng là người của họ. Không thoát được, tôi nhanh chóng gật đầu, hành động như một người nhút nhát và ngoan ngoãn. Quay đầu lại là nhìn thấy một viên gạch ở ngã tư. Danh sách sát khí làng Mang Sơn thứ 3, đặt nó lại và lặng lẽ đo lường người chú này. Có thể kết thúc tội ác ban đầu của hắn. Các mặt hàng cũng có hộp gợi ý, tôi hơi sửng sốt, nhưng không đợi tôi nghĩ nhiều, trước mắt lại xuất hiện hộp gợi ý. Hộp gợi ý xuất hiện trước mắt bạn trước đây, dạy tôi nghĩ cách từ đặc điểm nhân vật, giúp tôi vượt qua khó khăn, và lần này hắn có vẻ có cảm xúc. Đừng nghe! Đánh không chót hắn, nhưng anh ta chỉ cần hét lên một tiếng để thu hút người khác thì bạn xong rồi. Cái này thật ra không cần hắn nhắc nhở. Bản thân ta giá trị vũ lực cao bao nhiêu vẫn còn đếm. Tôi không thể thoát được bằng vũ lực. Đỗ Lương cúi đầu không nói gì nữa. Đi về nhà anh ấy trong im lặng, tôi quan sát môi trường ở làng Mang Sơn. Hợp tác với hộp gợi ý thỉnh thoảng xuất hiện. Môi trường trong làng nhanh chóng quen thuộc với tôi. Khi sắp đến nhà bạn ở cửa phía tây của làng, tôi đã khám phá ra một bí mật trong ngôi làng này. Con đường này ở làng Khê Khẩu sẽ có giao dịch vào ngày mùng 2 hàng tháng. Tìm hiểu anh ta và báo cảnh sát. Bạn sẽ cứu vô số cô gái. Dân làng của Đỗ Lương đã chốt ở số 2. Mà Đỗ Lương, người chứng kiến chất thảm, có thể biết vài thứ. Tôi nhìn sâu vào Đỗ Lương một cái. Ngôi làng này, 1000 sợi tơ tội lỗi. Dường như tất cả đều liên quan đến anh ta. Nhưng tại sao người này vẫn còn sống? Không ai tôn trọng. Vì vậy, không ai để ý đến đoán cái gọi là bí mật. Một đường im lặng liền đi đến ngôi nhà đất ở lối vào làng của hắn. Những gì bạn nhìn thấy khi vào là những gì bạn mang theo. Trong một khoảnh khắc, tôi nghĩ mình đã đến một thế giới khác. Tôi không tự nhiên di chuyển một chút về phía cửa. Mặc dù tôi biết tôi không thể thoát khỏi cánh cửa này, nhưng khi nghĩ về những gì có thể xảy ra tiếp theo, tôi vẫn không thể chấp nhận. Cô gái bị bắt cóc lên núi sẽ bị đối xử như thế nào? Tôi biết những gì những người đó cần chỉ là khả năng tình dục của cô gái bị bắt cóc và khả năng sinh sản, khác cho dù đó là trí thông minh hay hành động. Họ không cần, đều có thể hủy bỏ. Có rất nhiều cô gái bị bắt cóc khi được giải cứu, mê sảng, chân tay bị thương, người đã trở lại nhưng đã bị hủy hoại rồi. Và tôi không muốn là họ. Đỗ Lương vừa vào nhà, ánh mắt nhìn tôi bắt đầu không đúng. Mặc dù trái tim có dư thiện, nhưng anh ta không có ý tốt. Hắn và những người ở làng buôn người này không có sự khác biệt cơ bản. Hắn ra lệnh cho tôi tới. Bạn là người tôi mua, phục vụ tôi, hãy nghe lời tôi. Tay Đỗ Lương đã đưa tới rồi, và tôi đã tìm ra cách để đối phó. 10.000 tệ, tôi nhìn thẳng vào mắt Đỗ Lương. Tôi có thể giúp bạn kiếm được 10.000. Bàn tay của Đỗ Lương nhất trí nhớ yêu cầu nổi tiếng. Trên mặt hắn lại hiện lên vẻ sợ hãi, dấu hiệu trên đầu cũng ở đây là thay đổi. Đỗ Lương mặc dù rất sợ mình không kiếm đủ 10.000, nhưng ông ta vẫn muốn cưỡng hiếp bạn trước. Cố gắng tăng đòn bẩy của bạn, đang lợi dụng lương tâm ít ỏi của hắn. Bạn có thể tránh được chuyện này. Nhìn thấy bảng gợi ý, tôi biết phương pháp của tôi là đúng. Hít một hơi thật sâu, không chút do dự, tôi nắm lấy tay đo, nước mắt lập tức liền chảy xuống. Khoảnh khắc này, để trốn thoát, tôi dường như đã mở tất cả những kỹ năng diễn xuất ẩn giấu trong cơ thể tôi. Lời bài hát, bán em nói cho tôi biết, sau 1 tháng nếu bạn không thể trả tiền, họ sẽ cắt bạn ra từng mảnh, bán tôi cho Kim. Tôi biết bạn là người tốt. Bạn đã cứu tôi không muốn rời xa bạn, không muốn bị bán cho người khác. Xin hãy giữ tôi lại, tôi sẽ giúp bạn kiếm đủ 10.000 đó. Tôi đã học rất nhiều cách kiếm tiền ở trường đại học, chắc chắn có thể giúp bạn, giúp gia đình chúng tôi vượt qua khó khăn này. Tôi giả vờ mắt xấu, dường như không tin có người sẽ nói những lời như vậy với anh ấy. Và trong tiếng khóc trước khi tôi bùng nổ, mặt hắn run lên, vui mừng cho gia đình chúng tôi. Hắn nắm lấy tay tôi, nhìn thẳng vào mắt tôi, hỏi vợ tôi, làm thế nào để chúng tôi kiếm được 2.000? Bạn là sinh viên, phải biết chứ, nói đi. Mùi mồ hôi nồng nặc làm tôi chóng mặt. Tôi không thể tỏ ra thiếu kiên nhẫn. Tôi nói tôi cần biết bạn có gì để bán. Hệ thống kinh tế ở đây như thế nào? Ngày mai bạn đưa tôi đến thị trấn Sen sao? 2.000 tệ, tôi nghĩ bạn chỉ có thể chuyển đến đó. Đỗ Lương có chút do dự. Vậy thì bạn không thể chạy lung tung. Nếu ai đó nhìn thấy và nghĩ rằng bạn đang chạy, chúng sẽ làm gãy chân bạn, đưa bạn vào phòng củi. Tôi lập tức gật đầu đồng ý. Trên mặt Đỗ Lương lộ ra nụ cười. Hắn xoa tay, chuyện này giải quyết xong rồi, chúng ta ngủ yên đi. Tôi tự nhiên giơ tay từ chối, nhưng mắt thấy sắc mặt Đỗ Lương lập tức không đẹp nữa. Nhanh chóng giả vờ sợ bảy ngã. Lần đầu tiên cho bạn khi tôi muốn kết hôn, giờ tôi chỉ có bạn thôi. Bạn sẽ không từ chối ngay cả yêu cầu này phải không? Lương có chút do dự, tôi cũng rất lo lắng vào lúc này. Và cuối cùng hắn cũng gật đầu. Nếu ngày mai bạn không xuống được giường, buổi tối tôi ngồi trên đất. Làm thế nào để kiếm được 2.000? Thời đại này, 2.000 là một khoản tiền lớn, nhưng ngay khi tôi lo lắng về 2.000, nghĩ rằng kiếm được 2.000 này khi có cơ hội trốn thoát, đầu tôi tìm thấy cửa nhà Đỗ Lương. Không biết khi nào xuất hiện một hộp gợi ý màu đỏ. Chiếc xe Lý không bao giờ quên bạn. Quyết định buổi tối tìm vào nhà Đỗ Lương tìm bạn. Đồ hèn nhát sẽ không chống cự. Bạn chỉ có thể tự cứu mình. Còn gia đình trưởng làng không đối phó với Lý. Có lẽ đó là hy vọng của bạn lúc này. Nhưng cẩn thận chọc giận Lý, bạn có thể bị hắn đánh chết. Trái tim tôi lại rối loạn. Vội vàng đứng dậy xem
đến vẻ mặt khẩn trương liền chặn ở cửa. Hỏi tôi chuyện gì đang xảy ra. Tôi không thể trả lời. Tôi cũng biết nói với anh ta là vô dụng. Chiếc xe của Lý sắp lật vào nhà anh ta và âm mưu chống lại tôi. Và người đàn ông này sẽ không làm gì cả. Tôi chỉ có thể dựa vào chính mình. Nhưng gợi ý mỏ nói về gia đình trưởng làng có nghĩa là gì? Muốn nhờ thôn trưởng giúp đỡ không? Kết thúc nói nếu trong xe ghi chép tôi sẽ bị hắn đánh chết. Có nghĩa là tôi không thể công khai gọi trưởng làng. Như vậy sẽ bị Lý hận, cũng sẽ mang đến thảm họa giết người sao? Vậy tôi phải làm gì? Suy nghĩ của tôi cứ đảo lộn, từng cái một phương pháp bị tôi muốn loại bỏ lại bị tôi lật đổ. Và cuối cùng tôi đem ánh mắt quay lại trên người Đỗ Lương. Nếu không thể tránh được xung đột xe hợp lý, Đỗ Lương đắc tội tốt hơn tôi đắc tội. Tắt đi. Tôi hơi nghi ngờ từ ngữ trang phục bình thường. Tôi đã tìm ra cách để kiếm được 2.000. Thực sự bất ngờ đồng hồ tính một chút nhảy ra khỏi mặt bụng. Hắn tiến lại ánh mắt khẩn trương cái gì phương pháp? Nói đi. Tôi chân thành đến, muốn kiếm được 2.000 trong thời gian ngắn chắc chắn không dễ dàng. Nhưng nếu chúng ta gây quỹ, tôi chắc chắn sẽ kiếm được nhiều tiền trong thời gian ngắn. Nhiều hơn 2,0. Gây quỹ là gì? Tôi cũng không hiểu. Nhưng may là anh ta không hiểu gì cả, và tôi sẽ lừa dối. Tôi nghiêm túc giải thích cho anh ta. Gây quỹ là tập hợp tài sản của mọi người để mua bán lớn. Hãy nghĩ về việc bạn một mình chuyển rạch. Dù có giỏi thế nào cũng chỉ có thể kiếm được tiền của một người. Nhưng nếu có một nhóm người làm việc với bạn thì sao? Vậy thì chúng ta có thể làm kỹ thuật và kiếm được nhiều tiền. Thứ hai là như vậy, tập hợp số tiền mà mọi người rảnh rỗi. Dùng số tiền này để kiếm nhiều tiền hơn. Đây là người bên ngoài, một phương tiện kiếm tiền thường được sử dụng. Đỗ Lương có vẻ suy nghi, lại không chắc chắn hỏi tôi đồng ý gật đầu. Đỗ Lương thoáng nghĩ mình hiểu, lại hỏi tôi, chúng ta nên làm gì? Làm tôi thật phân biệt đối xử. Nếu là muốn gây quỹ, chắc chắn phải tìm thêm người. Tối nay bạn đi mời trưởng thôn đi, hãy nói chuyện với anh ta, chắc chắn anh ấy sẽ đồng ý kiếm nhiều tiền với chúng ta. Nhưng Đỗ Lương của thật sắc mặt sụp đổ, tìm trưởng thôn không tốt sao? Tôi biết sẽ như thế này, nhưng Đỗ Lương phải đi. Thế là tôi nhấn mạnh, làm theo lời khuyên, điều này phải đi tìm trưởng làng và bạn phải đi. Bạn nghĩ xem, nếu có một giao dịch kiếm tiền như vậy, bạn không nói với trưởng làng, hắn có tức giận không? Và nếu bạn đi, làm cho giao dịch này, vậy sau này ai dám xem thường bạn, coi thường nhà chúng tôi, không ai đánh giá thấp chúng tôi. Như vậy, chúng ta ở trong thôn này mới là thật sự đứng vững. Lời nói của tôi dường như đã nói đến chỗ đau của Đỗ Lương. Anh ấy hơi dễ hiểu, hắn không được ưa chuộng trong làng. Tôi hoàn toàn nhìn thấy trong mắt, cho đến khi nếu anh ta được khuyên vì lý do này, rất có thể anh ấy sẽ chấp nhận. Dù sao nhìn nhà hắn có thể nhìn ra, thời gian ở làng Mang Sơn không hề ngắn. Nếu muốn đi, đã chuyển đi từ lâu rồi, vẫn còn ở đây chắc chắn là không muốn đi. Tôi nói anh ta nhất định sẽ cân nhắc, và tất nhiên rồi. Một lát sau Đỗ Lương cắn răng đồng ý, bảo tôi đừng chạy. Hắn mặc áo khoác rồi đi ra ngoài. 5 phút sau khi ra ngoài, làng Mang Sơn bắt đầu có tiếng khóc đau đớn vang vọng. Nhưng cô gái bị bắt cóc cùng tôi đang bị đối xử vô nhân đạo. Họ không giống tôi, không có gợi ý của tôi, không thể tìm ra cách để tránh điều này. Sau này nếu không có cảnh sát hoặc ai đó đến, họ sẽ khó thoát khỏi đây cả đời. Trong những âm thanh này, chiếc xe cuối cùng cũng không chịu nổi nữa. Có tiếng động ở cổng. Có người đột nhập vào sân. Tôi đứng trong phòng không có lựa chọn trốn. Xe tới rồi, nếu không tìm thấy tôi, hắn có thể sẽ trở về. Mà sau khi trưởng thôn đến không thấy xe, vậy tối nay tôi sẽ đi tìm. Hắn có thể sẽ đến sau khi lên xe. Nhưng tôi không thể cứ mỗi tối lại đi gọi thị trưởng đến đây. Vì vậy, tối nay, chuyện của anh ta phải kết thúc. Chỉ nghe tiếng bước chân vào nhà, tôi vẫn bắt đầu sợ hãi, giấu một cái kéo sau lưng. Nghĩ nhỡ không kịp thì trưởng thôn đến đây, tôi đã rớt Lý. Nhưng khi tôi nghĩ vậy, hộp gợi ý trước mắt lại xuất hiện. Kéo nhỏ không thể rớt người, cũng sẽ không có một thiếu nữ lạc vào tuyệt cảnh tiếp theo. Lý có lẽ là người đàn ông tài năng nhất trong làng. Giả vờ hợp tác với anh ta, có lẽ bạn có thể mua đủ thời gian. Tôi hiểu ngay lập tức. Nhưng giả vờ hợp tác, đặt kéo trở lại bàn. Tôi dọn dẹp tâm trạng một chút, sẵn sàng. Nhưng khi nghe thấy tiếng cười ở cửa, tôi hiển thị lại cầm kéo lên sinh viên đại học. Gặp bạn hôm nay, tôi nghĩ bạn nên là một cuốn sách. Tôi càng nhìn bạn, tôi càng muốn ngủ, không biết làm thế nào để mô tả tâm trạng lúc này. Tôi hắng giọng, giả vờ ngạc nhiên hỏi bên ngoài là ai. Có phải là bạn của Đỗ Lương không? Lý cười lạnh. Đỗ Lương, hắn là cái gì vậy? Tôi là tình ca ca của bạn. Tôi hô một tiếng, Đỗ Lương không có ở nhà. Quay lại đây có tốt không? Không có ở nhà thì không tốt hơn sao? Lý cười mấy tiếng, đẩy cửa đi vào. Ánh mắt tà của hắn vô đạo đức nhìn tôi như một con sói đói, thô lỗ hơn nhiều. Tôi biết anh ta muốn gì, và tôi biết tôi phải làm gì. Diễn xuất à? Tôi có một chút. Tôi rót chén nước cho Lý đại ca. Nghe nói Lý đại ca ở bên ngoài làm ăn lớn, là người đã nhìn thấy thế giới. Tôi rất muốn nói chuyện với Lý đại ca. Nghe thật kỳ lạ. Anh ấy hỏi tôi một cách nghi ngờ, bạn biết đã nghe câu chuyện của bạn. Câu chuyện gì? Đỗ Lương nói với tôi Lý đại ca, người tài giỏi nhất trong làng. Lý lập tức liền tới hứng thú. Nhưng bạn là sinh viên chắc chắn sẽ hiểu. So với thế giới bên ngoài, ở đây lạc hậu giống như thời cổ đại. Tôi xấu hổ so với những người này. Vâng, tôi thấy có kịch tính. Tiếp tục vẽ.
Người trong làng đối với tôi dường như quá ngu ngốc. Chỉ có Lý đại ca mới tỏ ra khác biệt. Tôi nghĩ nếu sáng nay có thể được Lý đại ca mua, vậy chẳng phải tôi vừa nói vừa che mặt sao? Một bộ dáng. Tôi không biết diễn viên phía trước, dường như sau khi vào núi sâu này đã được khai quật hoàn toàn. Lý càng thêm đắc ý. Anh ấy đến và ôm vai tôi, cũng có chỉ dẫn, phải không? Bị bán cho tên khốn này. Bạn đang gặp rắc rối đấy. Nếu theo tôi, vậy đảm bảo bạn ăn ngon. Tôi lấy nước ra khỏi tay anh ta. Trong đầu lúc này mình là dáng vẻ của em gái Lâm. Vậy tại sao Lý đại ca không mua tôi? Không phải là không coi trọng em làm gái, cho em gái đau khổ. Lý sờ đầu còn không phải là bạn. Tôi không đặt cho bạn một cái tên hay. Tên là gì? Sinh đây không phải là cố ý chặn tôi sao? Nếu không bạn đã bị tôi mua về rồi. Tôi thở dài. Tên là do bố mẹ đặt. Tôi không có cách nào, nhưng tôi cũng chấp nhận. Khi bàn đấu giá buổi sáng, con trai trưởng làng cũng muốn mua tôi. Chắc là tôi cũng rất khó bị Lý đại ca mua. Lý vừa nghe trưởng thôn con trai lập tức tức giận xì hơi. Con trai trưởng làng, hắn là cái gì vậy? Cũng muốn cướp phụ nữ với tôi. Nếu không phải nhà họ có chút người thân với Chu Minh, lão tử cũng không. Tôi vẫn nói trưởng thôn và Chu Minh là họ hàng. Cười với Lý. Có vẻ thích vẻ mặt của tôi. Họ nghĩ tôi không biết, nhưng tôi là ai? Kiểm tra thoải mái. Đó là những gì tôi muốn nghe. Tôi hỏi tôi nghe thấy gì. Nhưng lần này lên xe lại không trả lời. Mặt do dự, đừng hỏi cái này. Tôi biết đây có thể là tin tức gì. Cũng không tốt hỏi nhiều và gật đầu. Lý cũng lúc này lại động tâm tư sai lầm. Tay lại đưa về phía tôi. Anh ta hiếu thảo, sinh viên đại học. Tôn thờ tôi như vậy, vậy còn không đến đây cùng tôi. Hắn muốn kéo tôi đã trốn thoát trong tiềm thức và chỉ cần trốn như vậy. Ánh mắt của Lý trực tiếp thay đổi, đùa tôi. Không phải tôi nhanh chóng xảo quyệt. Tôi chỉ có một câu hỏi cho bạn. Vấn đề gì? Tôi nhìn vào mắt anh ấy, chậm rãi nói, nếu tôi đổi tên, bạn có mua tôi không? Hơn một chiếc xe, bản thân tôi cũng bị chính mình làm kinh ngạc. Bạn đâu ra diễn thế này? Và cũng sau câu này, trước mắt tôi lại xuất hiện hộp gợi ý. Lần này là màu xanh lá cây chưa từng xuất hiện. Đỗ Lương đến nhà trưởng thôn bị đuổi ra ngoài. Hắn không mời được trưởng làng. Nhưng một câu nói của bạn vừa rồi thay đổi một góc của tương lai. Tiếp tục nói chuyện với Lý. Bạn sẽ có thu hoạch bất ngờ. Tôi sửng sốt một giây, trở lại. Thấy trong xe ánh mắt có chút phức tạp nhìn tôi. Hắn hỏi bạn thật sự muốn theo tôi. Thực sự, lý do tại sao tôi không ngần ngại là bởi vì hộp gợi ý trong xe cũng thay đổi. Xe thể thao bên ngoài, nhưng không được tôn trọng. Nhiều năm bị ông chủ đồng nghiệp bắt nạt, khiến anh ấy cực kỳ quan tâm đến ý kiến của người khác. Lời khẳng định của bạn về anh ấy khiến anh ấy cảm thấy xúc động. Có lẽ anh ấy sẽ làm gì đó cho bạn. Hình như kích hoạt kịch bản mới tốt hơn xe hơi. Vậy tôi sẽ đưa bạn đi ngay bây giờ. Anh ấy muốn nắm tay tôi, nhưng tôi có thể đi được không? Hy vọng trốn thoát. Tôi có thể rời khỏi số liệu không? Tôi lắc đầu. Trước ánh mắt ngạc nhiên, tôi nói, tôi có thể đi với bạn, nhưng không phải bây giờ. Nếu tôi đi với bạn bây giờ, chờ Chu Minh trở lại, bạn và tôi đã phá luật của hắn. Đến lúc đó chúng tôi không thể giải thích với anh ấy. Và tôi đi như thế này, chắc chắn sẽ có người nói tôi không giữ đạo đức phụ nữ không biết xấu hổ. Đến lúc đó làm sao tôi không ngại vào cửa nhà bạn. Nhưng nếu đợi đến sau tháng 1 không trả được tiền, bạn mua tôi một lần nữa. Đến lúc đó tôi có thể vào cửa nhà họ Lý. Lý hơi run lên, bạn thật sự nghĩ vậy sao? Tôi gật đầu. Làm sao tôi có thể nói dối bạn? Lý khi đi ra ngoài là đầy ý chí. Thật là trùng hợp, đúng lúc gặp Đỗ Lương mặt khóc trở về. Khi hai người gặp nhau, tôi lập tức bắt đầu đau đầu. Nhưng không ngờ người đầu tiên mở miệng mắng người là Lý. Một câu không dám nói là Đỗ Lương. Lý hung ác chỉ vào mũi của Đỗ Lương. Con mẹ mày nhớ cho lão tử rồi. Sau này đối xử tốt với tiểu viên nhé. Nếu anh ta ăn một bữa không ngon, đói, lạnh, tôi lột da của bạn. Đỗ Lương cái gì cũng không dám nói, chỉ gật đầu thôi. Không yên tâm, lại xé cổ áo anh ta. Và nếu bạn dám chạm vào cô ta một ngón tay, tôi sẽ rớt bạn, đẩy bụng ra. Xe rời đi rồi, và tôi cảm nhận được lợi ích bất ngờ đó. Tôi lại lên an ủi Đỗ Lương, hy vọng trốn thoát nằm ở Đỗ Lương. Nhiệm vụ ưu tiên của tôi vẫn là thiện cảm của anh ta. Hắn đột nhiên xông vào, bạn không có ở nhà. Tôi sợ chết khiếp. Anh ấy nói rằng bạn sẽ không thể trả tiền vào tháng tới. Sau khi bị Chu Minh mua tôi, Đỗ Lương biểu tình sai ác. Tôi cũng thừa dịp anh ta còn chưa phản ứng lại tiếp tục lừa dối. Đúng rồi, bạn đi tìm trưởng làng. Trưởng làng nói gì? Cái này nó liên quan đến việc chúng ta có thể kiếm đủ tiền hay không? Nâng cái này lên. Đỗ Lương quả nhiên trên mặt có chút xấu hổ, cũng không quan tâm đến lý do tôi bịa ra nữa. Hắn nhìn tôi với ánh mắt khẩn cầu, khóc. Bạn nhất định phải giúp tôi, họ bắt nạt tôi, coi thường tôi. Trưởng làng, ông ta đuổi tôi ra ngoài. Vậy tôi có thể làm gì? An ủi bạn đi. Ngày hôm sau Đỗ Lương đưa tôi đến thị trấn. Xe lừa khi đi. Và đến thị trấn, tôi tìm thấy một chiếc xe bò trên đường phố. Xe ngựa còn nhiều người. Đây là một thị trấn xa xôi, kinh tế lạc hậu, thiếu nhận thức về chất lượng, nhưng cũng vì thế, có một số thứ tốt cũng chưa được khám phá. Đến cửa hàng nông sản trong thị trấn xem đi, có lẽ bạn sẽ tìm ra cách kiếm tiền. Tôi vẫn mang theo Đỗ Lương, đi tìm cửa hàng sản phẩm đó. Đỗ Lương bởi vì hôm qua không tìm được trưởng thôn, lo lắng không kiếm đủ tiền. Bây giờ rất coi trọng lời nói của tôi, đưa tôi đi ngay lập tức. Trong thị trấn chỉ có một cửa hàng nông sản, nhưng kinh doanh không tốt, càng lạc hậu
nông nghiệp càng trở nên phổ biến. Bán nông sản không có nhiều khách hàng. Khi tôi nói muốn đến cửa hàng sản phẩm xem, ngay cả Đỗ Lương cũng nhắc nhở tôi, ở đó không có cách nào kiếm tiền, nhưng tôi vẫn đi vào. Không có ai ở cửa hàng. Tôi đi khắp nơi tìm kiếm, xem có thể tìm thấy phương pháp mà Hộp gợi ý nói không, mà chỉ xem một lát phương pháp tự tìm đến cửa rồi. Khoai môn ngon, hương vị bột nếp, so với khoai môn cũng không có màu vàng, làm cho người ở đây ăn chán quá, nhưng nếu chân dung ở ngoài, chắc chắn có thể kiếm được nhiều tiền.